chào mừng bạn đến với Seattle, thành phố của những cơn mưa. Nếu bạn đang mệt mỏi vì cái nắng gay gắt của mùa hè, cái nóng oi bức ngột ngạt của những ngày dài đằng đẵng, thì Seattle chính là một nơi lý tưởng để bạn có thể trốn đấy. Người ta vẫn thường hay nói là đi qua những ngày mưa ta mới biết yêu thêm những ngày nắng. Nhưng đôi khi chính những ngày mưa lại khiến ta cảm thấy dễ chịu và dịu dàng hơn bao giờ hết. Hãy cùng tụi mình sống chậm vài ngày ở thành phố mưa này xem liệu Seattle có đủ sức để giải nhiệt cho bạn không nhé. Let's go! Biết ngay mà, lại đi ra đây sớm ngồi 2 tiếng ở ngoài này. Thề luôn ý. Tôi không nghĩ nó vắng vậy. 10 giờ bay 7 giờ đã đi rồi. Nhà thì cách sân bay 30 phút. Chúng mình đang ngồi ở sân bay rồi đây. Đây là chuyến đi duy nhất từ trước đến giờ mà bọn mình di chuyển bằng đường hàng không, bởi vì cái chỗ này nó cực kỳ xa. Thế nên là chúng mình quyết định bay luôn cho nó nhanh. Ngày đầu tiên coi như là vứt 5 tiếng ở trên máy bay, 3 tiếng ở sân bay. Vứt. Mà thật ra cũng chả nhanh, bởi vì ở cái thành phố bé quá, khỉ ho cò gáy quá nên là nó chẳng có chuyến bay thẳng ý. Đấy là một trong những nỗi khổ của việc là không ở thành phố lớn đấy. Thế luôn, đi đâu cũng phải transit, bay trong nước cũng phải transit, mệt mỏi vô cùng luôn. Right there where it says room key, perfect. And I'll just give you guys kind of a rundown of how our hotel works. Hơn rồi cuối cùng thì sau một ngày dài đằng đẵng ở sân bay, bọn mình cũng đã về được đến khách sạn. Một trong những điều mình rất thích ở cái khách sạn này đó là công nghệ tiên tiến cực kỳ luôn. Có thể tự check in và check out trên máy. Tuy là có nhân viên lễ tân người ta trực ở đấy 24/7 để hỗ trợ nếu như mà mình gặp khó khăn gì ấy. Nhưng mà đại khái là thao tác thì rất là dễ nên là mình có thể hoàn toàn là tự làm được. Còn đây là phía bên trong phòng, rất là nhỏ xinh ấm cúng luôn ý. Cái khách sạn này hiện đại hại điện nhỉ? Wow. Lại còn có một chiếc view nhìn ra cảng nữa. Nói chung là khỏi chê. Mình rất thích những căn phòng nào mà có cái cửa sổ to đùng như này này. Hôm nay thì bọn mình sẽ đưa mọi người đến một địa điểm cực kỳ hút khách du lịch ở Seattle, đó là chợ Pike Place Market. Đây là một trong những chợ nông sản lớn và lâu đời nhất ở Mỹ, vẫn còn hoạt động đến tận bây giờ. I dreamt you a chapter that I turned, and too good to be true was the way you made me feel. Mọi người mà đến cái chợ này rồi thì hứa với mình là phải ăn cái bánh donut của hai cái bác gái này nhá. Mình thề là nó ngon cực kỳ luôn. You made me complete, baby. Ngon hơn đấy. Và con đậm đà hơn. Nó có giống cái loại bánh mắt trắng dã mà ở trong Rome là nó hay bán không? Không phải à? Ăn được không? Thôi ăn cái khác. Cái đống bầy nhầy mọi người đang nhìn thấy ở trên tường là cũng là một cái địa điểm mọi người check in rất là đông. Đó là khu tường, không phải khu tường mà là kiểu bức tường kẹo cao su gum world lớn nhất trên thế giới. Ý là có nhiều kẹo cao su dính ở trên cái bức tường này nhất trên thế giới. Mình thì trông nó hơi kinh hơi đáng sợ, nhưng mà có nhiều người lại cảm thấy nó có một chút gì đấy ạt kiểu nghệ thuật ở trong đấy thì mình chưa cảm nhận được.
ăn lót dạ 2 cái bánh donut xong rồi bây giờ bọn mình mới chính thức là chuẩn bị đi ăn sáng. Cái quán cà phê này được review rất nhiều, rất là ok ở trên TikTok. Có đồ ăn châu Á nữa, thế nên là nó nằm ở trong cái khu Chinatown luôn. Tiện thể thì mình sẽ cho các bạn ngắm một vòng Chinatown nha. Quay trở lại với bữa sáng thì khá là hoan hỉ bởi vì là cũng xem rất là nhiều review rồi nên là order rất là ngon nghẻ nha. 2 cốc cà phê đều ok, trông lại còn đẹp nữa, đồ ăn cũng rất là ok. Đúng là đồ châu Á chưa bao giờ làm tôi thất vọng cả. Đến Seattle rồi thì mọi người cũng đừng quên ghé University of Washington nha. Đây là trường đại học lớn nhất của tiểu bang Washington và thật sự là nó rất là rộng luôn. Bọn mình đi bộ phải gọi là què cả chân luôn, gãy cả chân luôn, liệt ý. Xanh đèn đỏ này rụng vào đầu mình một phát là oan luôn đấy. Là cái bay vợ gió luôn đấy. Nhưng mà lại đi đúng vào cái mùa Giáng sinh nên là học sinh nghỉ hết là một, xong rồi cây cối thì điêu tàn nên là nó cũng không được lột tả được cái sự đẹp của nó ấy. Nếu như mọi người đi đến đây vào khoảng tầm mùa xuân tháng 3 gì đó, hoa anh đào nở rợp trời thì chắc là hết nước chấm đấy. Dấu hiệu để bạn nhận biết rằng bạn đang ở trong khu vực Capitol Hill chính là những chiếc cờ lục sắc bay phấp phới, những cái biểu tượng cầu vồng được trang trí ở khắp nơi, thậm chí là vạch qua đường. Phải nói đây là một trong những cái khu phố mà mình cảm thấy nó nhộn nhịp nhất ở thành phố này. Nó có đầy đủ từ quán ăn, quán cà phê, quán bar, club này nọ kia các thứ. Và đặc biệt hơn nữa là tụ điểm của những cái cửa hàng mà chuyên bán đồ second hand ý, dành cho những ai mà có nhu cầu là để tìm những cái món đồ độc lạ Bình Dương mà vẫn rẻ ấy, thì mọi người hoàn toàn có thể đến đây để tìm nha. Quá đói, quá mệt và quá là lạnh luôn ý, bởi vì trời cứ mưa liên tục ấy, cứ đi được một lúc lại mưa nên là kiểu quần áo cũng kiểu ẩm ẩm nên là nó rất là lạnh ấy. May mà cũng qua cái giờ cao điểm ăn trưa rồi nên là không phải chờ đợi gì cả. Có một cái cửa hàng đồ ăn châu Á, đồ ăn Thái Lan nên là bọn mình lao vào hốc luôn. Baby ăn cái rau nấm tuyết này đi nãy ăn bao nhiêu rồi ngon? Ngon lắm. Đồ ăn Thái mãi đỉnh, sống lại bị ra. Ăn đồ Tây không phải là không ngon mà nó ngấy, nó không hợp khẩu vị của mình ấy. Wow, trời mưa làm bát mì tôm yum đúng không như nguyện ước của mình. Hôm qua mình chỉ muốn về nhà hút bát mì hảo hảo. Sáng ngày hôm nay thì bọn mình sẽ đi sang một hòn đảo nhỏ rất là yên bình. Nhưng mà muốn đi sang được hòn đảo này thì phải ngồi phà khoảng 30 phút cơ. May mà cái bến phà đấy nó cách khách sạn mình chỉ đúng 5 phút đi bộ thôi, rất là tiện luôn.
Mua vé thì cũng không phải xếp hàng đông lắm bởi vì chủ yếu họ toàn đi ô tô lên phà ấy, nên là cái khoang hành khách này cũng vắng thôi. Ở phía bên trong khoang tàu thì phải gọi là siêu to, rộng và đầy đủ tiện nghi luôn ý. Có cả từ đồ ăn cho đến cà phê để phục vụ mọi người. Bởi vì điểm đến của mình là điểm đến đầu tiên nên là đi rất gần, chỉ có 30 phút. Nhưng cũng có những điểm đến xa hơn rất nhiều, nên là ở trên này có đầy đủ mọi thứ để cho những ai có nhu cầu. Tranh thủ 30 phút ngắn ngủi phải lao ngay ra boong tàu để quay cho mọi người xem cái view nhìn vào thành phố. Ở đây nhìn rất là rõ toàn cảnh thành phố luôn ý. Đặc biệt là còn thấy được cái tháp Space Needle rất là nổi tiếng, biểu tượng của Seattle. Thế là coi như bọn mình có thể check in thêm một địa điểm nữa mà không cần phải đến trực tiếp. Thật sự là để quay được cái clip vừa xong ấy là trông mình đang như thế này. Trước mặt khoảng tầm 60-70 người ngồi ở trong tàu nhìn ra cái cảnh lúc nãy. Hơi nghiệp lắm luôn ý. Không phải chuyện người ta mập. Tại là mưa lại là những cơn mưa. Nhanh lên sắp đến chưa sếp về. Ôi vừa nắng vừa mưa luôn đi, tệ vô cùng, thời tiết tệ vô cùng. Cuối cùng thì bọn mình cũng đã đến được cái quán cà phê này rồi. Đúng là không hổ danh quán cà phê hot ở trên TikTok, đến là không có chỗ ngồi luôn ý. May mà cái đảo này kiểu nó cũng nhỏ nhỏ xinh xinh, xong rồi mọi người đi bộ rất là nhiều. Và trộm vía nhất là không có một bóng dáng homeless nào luôn. Nó khác hẳn với nửa bên kia thành phố luôn ý. Cà phê cũng ngon, nhưng mà uống nóng quá nên là vừa bị bỏng lưỡi. Stephanie. Hôm nay mặc rất là fit kiểu châu Âu nhưng mà không ai chụp ảnh cho, buồn quá. Té nè, lội lìa nha con. Nó khác hẳn với cái khu downtown mà bọn mình ở, nên là kiểu không có chỗ ngồi thì cũng gọi là an tâm đứng ở bên vệ đường, nhâm nhi cốc cà phê với ăn cái bánh. Được cái là đồ uống với cả đồ ăn khá là ngon, rất là ok. Không bỏ công đi 30 phút sang đây. Thế suốt ngày ẻ luôn, nó bảo ẻ luôn ở cái chỗ bến xe đi, không chịu cơ. Có một việc khách sạn ẻ đấy. Đứng yên. Có đèn đỏ không? Đi. Sau 3-4 ngày ở Seattle, ngày nào trời cũng mưa rầm sập thì cuối cùng cũng được trời thương ban cho một buổi chiều nắng đẹp. Thế là ngày hôm nay bọn mình quyết định là sẽ đi bộ, đi uống cà phê chứ không đi Uber nữa.
Vì Seattle là một thành phố cảng nên là ở quanh đây có vô số các cái bến cảng luôn ý. Buổi chiều mọi người ra đây rất là tấp nập để mà ngắm hoàng hôn rồi là đi dạo này nọ kia ấy. Chiều nay bọn mình cũng order đồ Thái, lại tiếp tục là đồ châu Á. Và ngoài những bữa ăn châu Á mà bọn mình quay lên thì cũng là những bữa ăn châu Á khác mà bọn mình không quay lên thôi. Thật sự là đồ châu Á mãi đỉnh nên là bọn mình đi đâu bọn mình cũng chỉ ăn đồ châu Á. Đặc biệt là đồ Thái và đồ Việt Nam. Chụp mình nữa. Ôi, chụp các góc luôn ý. Mày cho tao lên báo không thì mày nói một câu ra đây. Úi dồi, tao nghe tiếng chụp tao nữa. Chụp đi, chụp nhiệt tình vào. Xong tí ra cho tao ảnh nhá. Quỳnh dễ dãi lắm. Thời điểm bọn mình đi chuyến đi này nó trước Giáng sinh đâu đó tầm 1 tuần thì phải. Thế nên là thành phố cũng trang hoàng rất là lộng lẫy. Rất may mắn là tối nay bọn mình còn gặp một phi đội ông già Noel đứng chụp ảnh ở giữa phố. Có thể là họ chỉ đang tham gia một event nào đó, còn với mình thì đây giống như là một lời chào tạm biệt ngọt ngào mà Seattle dành cho bọn mình. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng mình trong mỗi chuyến đi. Hãy để lại bình luận ở phía bên dưới nhé, vì mình rất vui khi đọc bình luận của các bạn. Hẹn gặp lại mọi người ở những vlog lần sau. See ya!